giờ tới giờ nó chưa nhận để bà đây thắng đang làm việc. Xe chậm giờ nó không nhận đơn hàng. Giúp. Á đồ quá. Đủ biết lắm mà. Còn về là tôi xe 7 giờ vô lấy chạy lên chạy 8 giờ. Ở 8 giờ không? 8 giờ xe vô lấy. Giờ 9 giờ mấy mẹ. Cái đủ nó không lên. Cũng giờ chắc là cũng 9 giờ. Xe chậm nó không phải như hãng xưởng nó đợi